Rồi một đêm ngủ ở Ninh Hòa thì bây giờ mình tiếp tục đạp về Nha Trang, hành trình khoảng 35 cây. Và bây giờ chúng ta sẽ lên đèo Rọ Tượng các bạn. Đến Nha Trang thì chúng ta đi qua hai cái đèo, đó là đèo Rọ Tượng và đèo Rù Rì. Đây là cái đèo đầu tiên của ngày hôm nay, với độ cao 6%. Đạp vừa qua đèo Rọ Tượng thì chúng ta có thể nhìn thấy cái bóng hình xa xa của Nha Trang ở tiếp bên kia. Và bây giờ là số đèo. Wow, hai bạn nhỏ mát quá các bạn ạ, quá đã. Đạp lên đèo thì nóng, sọ dốc thì rất là mát. Wow, quá đã, quá đã. Có những cảm giác mà khi chúng ta đạp xe chúng ta mới cảm nhận được. Đó là khi chúng ta đạp nhích từng cm để lên đỉnh đèo, để rồi chúng ta sẽ được sổ xuống, được hưởng thụ cơn gió mát khi mà đến bên đèo bên này. Thật là tuyệt. Sau khi xuống đèo Rọ Tượng thì chúng ta còn 21 nữa là đến thành phố Nha Trang, 21 km nữa. Ta sẽ đạp xe qua đèo Rù Rì. Ở đây có một lối rẽ vô thành phố Nha Trang. Mình đang suy nghĩ có ghé Nha Trang hay không. Chắc là mình sẽ tiếp tục đạp đến Dương Khánh. Sáng giờ mình đã đạp được 1 tiếng rưỡi với quãng đường là 25 km. Và hiện tại mình đang ở chân đèo Rù Rì. Có lẽ là hôm nay mình sẽ không ghé Nha Trang và mình sẽ đạp luôn đến Dương Khánh để nghỉ ngơi, để ngày mai bắt đầu chạy leo đèo. Các bạn thân mến, hiện nay mình đang đứng ở ngã ba đường rẽ có hướng lên Đà Lạt. Thì có thể từ đây mình sẽ rẽ phải lên và sau đó nghỉ ở trên làng nhỏ.
Các bạn thân mến, tôi đã có mặt tại km 1 của quốc lộ 27C, đường từ Nha Trang đi Đà Lạt bạn ạ. Và ở cột mốc này thì chúng ta có thể thấy là chúng tôi đang đứng đây cách Đà Lạt 120 km. Ngày mai nữa thôi chúng ta sẽ bắt đầu hành trình vượt đèo Khánh Lê. Còn hôm nay chúng ta sẽ lên Làng Nhỏ nhé, nghỉ ngơi một ngày để lấy sức. Đây là lần đầu tiên mình vượt đèo bằng xe đạp nên cũng cần phải chuẩn bị. Sau 3 ngày đạp xe thì hôm nay cũng là ngày nghỉ ngơi cho nó khỏe khoắn hơn rồi. Muốn làm mưa các bạn ạ. Bây giờ mình đang chạy vô đường vô Hồ Lan Nhất. Sau một hành trình mấy chục cây số từ Ninh Hòa thì chúng tôi đã đến được Hồ Lan Nhất. Bây giờ chúng ta sẽ đạp xe đến bên kia hồ, nơi có khu Làng Nhỏ. Trời đang làm mưa các bạn ạ. Đạp xe dưới trời mưa thì rất là mát và thoải mái. Có vấn đề là hơi ướt nhẹ thôi. Chúng ta hãy đến bên kia làng nhé. Cuối cùng thì mình cũng đến được Hồ Nhót. Đây là khuôn viên khu ở phía ngoài là chiếc xe đạp của mình. Bây giờ mình sẽ đi vào suối theo đường tàu gỗ. Quá đẹp. Khu Little Village, Làng Nhỏ. Đây đúng không? Làng Nhỏ đúng không? Đúng rồi. Cái lưới này là làm cái gì anh? À, nhìn cho đỡ cảm giác sợ đúng không? Quá hay. Đây là đường dẫn nước, như đang bị bể ống hay sao này. Khu Làng Nhỏ rất là kích thích các bạn, nhìn rất đã. Wow, wow, quá đẹp. Đường này đi bộ khoảng 50 m là tới suối rồi. Chúng ta hãy cùng khám phá Làng Nhỏ nhé. Quá đẹp luôn. Một cái lều thay quần áo trên làng. Và đây là hồ nước các bạn, rất đẹp, suối chảy róc rách. Sau khoảng thời gian 3 ngày đạp xe thì đến hôm nay mình có thời gian để thư giãn ở Làng Nhỏ, Hồ Nhất. Hiện tại mình đang ngồi bên suối ngâm chân, suối lạnh, ngâm chân để cho các cơ, các mô nó không bị đau và sưng. 2 ngày qua thì cũng hơi đau chân các bạn. Nói vậy chứ một hành trình dài và liên tục. Ở nhà thì bình thường mỗi ngày mình đạp có vài chục cây thôi, nhưng mà hành trình này là mỗi ngày mình đạp cả trăm cây. Nên là các cơ, khớp và gân cũng hơi đau nhẹ. Xin chào các bạn đang đến với Phượt TV, và chúng ta đang có mặt tại khu du lịch Làng Nhỏ thuộc huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa. Và đây là một cái lán của mình ở tối hôm nay. Chúng ta hãy cùng tham quan cái lán của mình ở nhé. Ở đây thì đêm không có điện nên là có đèn dự trữ này, có quạt chạy bằng pin này, lều rất là hay. View rất là đẹp. Bạn có thể nhìn thấy cái view từ đây ha, rất là đẹp các bạn ạ.
mền gối sạch sẽ, đầy đủ, rất là đầy đủ đồ. Và có cả một cái giỏ đồ trang bị, gồm có nước uống này, bàn chải đánh răng, khăn,